Collagen là loại protein phổ biến nhất trên cơ thể người, chiếm khoảng 30% tổng lượng protein cơ thể. Cơ thể con người có đầy đủ các tế bào để tự sản xuất các loại collagen như da, xương, sụn khớp, dây chằng và nhiều bộ phận khác trên cơ thể. Theo quá trình lão hóa và dưới tác động của ánh sáng mặt trời, việc tự sản xuất collagen của cơ thể sẽ giảm đi và melanin hình thành, dẫn đến xuất hiện các nếp nhăn trên da và ngày càng tối màu hơn, khớp khó vận động, căng cứng cơ và giảm mật độ xương. Việc sử dụng Beauty Mores sẽ bổ sung và kích thích quá trình tự tạo collagen của cơ thể, giúp giữ lại vẻ đẹp của làn da cũng như các bộ phận vận động dễ dàng. Hơn nữa, glutathione sẽ ức chế quá trình hình thành melanin dưới da, giúp da sáng hồng tự nhiên. Các chuỗi collagen glutathione trong Beauty Mores được hấp thụ qua thành ruột vào mạch máu. Chúng nhanh chóng tiếp cận các tế bào sản xuất collagen và kích thích hệ thống mô tế bào, tăng cường khả năng tự sản xuất collagen và ức chế hình thành melanin. Các nghiên cứu chứng minh từng loại collagen cụ thể sẽ kích thích các loại tế bào khác nhau. Do đó, Kim Nutri đã phát triển và tối ưu hóa cơ cấu collagen cho mỗi loại tế bào liên quan, chịu trách nhiệm sản sinh và chuyển hóa collagen trong cơ thể. Cấu trúc peptide đặc biệt của collagen trong sản phẩm Beauty Mores đảm bảo kích thích tối ưu hình thành collagen của cơ thể. Qua đó gia tăng sự trao đổi chất của mô liên kết, bổ sung Beauty Mores phù hợp cho nhiều khu vực cơ thể, giúp các bộ phận cơ thể hoạt động trơn tru, khỏe mạnh và duy trì khả năng chống lão hóa, giúp làn da trẻ trung, săn chắc và sáng dần từ bên trong. Dựa trên những nghiên cứu y học mới nhất, Kim Nutri kết hợp với các công ty dược phẩm uy tín đã nghiên cứu và phát triển dòng sản phẩm mới có tác dụng cung cấp năng lượng cân bằng, bổ sung, kích thích collagen và glutathione cho cơ thể. Sản phẩm sử dụng các nguồn nguyên liệu chức năng cao cấp nhập khẩu từ Đức và Nhật Bản, được sản xuất trên dây chuyền công nghệ hiện đại, được giám sát và kiểm nghiệm nghiêm ngặt, tuân thủ đầy đủ các quy định trong sản xuất thực phẩm chức năng của Bộ Y tế. Beauty Mores được hòa quyện bởi các loại ngũ cốc, lúa mạch, sữa gầy và các thành phần chức năng là collagen và glutathione. Sản phẩm đem lại hương vị tuyệt vời dành cho phái đẹp, giúp làn da căng mịn và sáng hồng tự nhiên. Beauty Mores, dinh dưỡng cân bằng, sáng hồng làn da.